Quý vị đang đến với bản tin thời sự quốc tế trên kênh FBNC. Bản tin đầu tuần thứ hai ngày 21 tháng 6 sẽ gồm các tin tức sau. Trong bối cảnh sức ảnh hưởng của Trung Quốc ngày càng gia tăng trên toàn cầu, chuyến công du châu Âu 8 ngày của Tổng thống Joe Biden mới đây được kỳ vọng rất lớn là sẽ củng cố đồng minh ở EU nhằm chống lại Trung Quốc. Tuy nhiên, chuyến đi này của Tổng thống Biden lại mang đến nhiều tin vui cho Trung Quốc. Trong khi đó, Cố vấn An ninh Quốc gia Mỹ đã ca ngợi Tổng thống Biden trong chuyến đi này và đưa ra tuyên bố Trung Quốc sẽ bị cô lập nếu không hợp tác điều tra nguồn gốc coronavirus. Trong khi đó, một đồng minh của Mỹ ở châu Á là Nhật Bản cũng vừa lên tiếng kêu gọi các nước châu Âu tăng cường hiện diện quân sự ở châu Á để đối phó với Trung Quốc. Ở một diễn biến khác, trước sức ép của chính quyền Hồng Kông, tờ báo của tỷ phú Jamie Lai sẽ có thể phải đóng cửa trong một ngày tới. Ả Rập Xê Út công bố video bắn hạ 11 UAV của Houthis. Campuchia làm rõ về thông tin trục xuất người dân Việt Nam đang sinh sống về nước. Liên Hợp Quốc cảnh báo vụ cháy tàu ở Sri Lanka gây thiệt hại môi trường rất lớn cho trái đất. Tất cả sẽ có trong bản tin ngay sau đây. Mời quý vị đến với phần chi tiết. Tổng thống Mỹ Joe Biden vừa có chuyến công du đến châu Âu trong 8 ngày nhằm thống nhất lập trường của phương Tây trong việc chống lại Trung Quốc về nhân quyền và triển khai quân sự. Chuyến công du của Tổng thống Biden bao gồm các hội nghị thượng đỉnh với các nhà lãnh đạo G7 và tổ chức Hiệp ước Bắc Đại Tây Dương NATO và Liên minh châu Âu EU. Điểm đến đầu tiên trong chuyến công du châu Âu của Tổng thống Joe Biden là Cornwall. Tại đây, các nhà lãnh đạo G7 đã kêu gọi một cuộc điều tra mới về nguồn gốc của coronavirus, đồng thời yêu cầu Trung Quốc tôn trọng nhân quyền và các quyền tự do cơ bản ở Hồng Kông và Tân Cương. Sau đó, Tổng thống Biden đã đến Brussels, Bỉ để hội họp với NATO. Theo đó, lần đầu tiên trong lịch sử 72 năm hoạt động, NATO khẳng định Trung Quốc đã đặt ra những thách thức mang tính hệ thống. Ngoài ra, nhóm liên minh quân sự này cũng lo ngại về hợp tác quân sự Trung-Nga. Một ngày sau đó, Mỹ và EU đã thành lập một hội đồng thương mại và công nghệ để đối phó với sự cạnh tranh từ Trung Quốc. Tuy nhiên, giới quan sát cho rằng một trong những tin vui mà Bắc Kinh nhận được từ chuyến đi của ông Biden là không phải tất cả các nước lớn trong EU giờ đây đều có cách tiếp cận với Trung Quốc giống như Washington. Tờ South China Morning Post đã dẫn một số nhận định của các chuyên gia về vấn đề này. Giáo sư quan hệ quốc tế tại Đại học Thanh Hoa Tang Xiao Yang nói rằng Mỹ đã coi Trung Quốc là đối thủ cạnh tranh chính của mình và tất cả cam kết của họ với các quốc gia khác đều liên quan đến Trung Quốc hay sẽ làm tăng áp lực lên Bắc Kinh. Trong khi đó, Song Luhan, một nhà nghiên cứu quan hệ quốc tế tại Đại học Phục Đáng, cho biết một điều quan trọng cần lưu ý là sự khác biệt về giọng điệu giữa Pháp, Đức và Mỹ. Những gì chúng ta có thể thấy là Pháp, Đức và Ý không đồng ý với việc coi Trung Quốc là kẻ thù, Han nói. Đặc biệt, Tổng thống Pháp Emmanuel Macron nói rõ rằng G7 không thù địch với Trung Quốc và NATO, không nên nhầm lẫn các mục tiêu của mình. Điều rất quan trọng là nội bộ chúng ta không nên phân tán và không đối xử thiên vị với Trung Quốc, Tổng thống Pháp nói. Không phải chỉ là vấn đề quân sự, một vấn đề lớn hơn rất nhiều đó là kinh tế. Nó mang tính chiến lược, đó là về các giá trị. Nó là công nghệ và chúng ta nên tránh làm NATO phân tán khi vốn đã có nhiều thách thức. Trung Quốc dường như đã nhận thức được sự khác biệt này, mặc dù các cáo buộc về lao động cưỡng bức và giam giữ người ở Tân Cương đã dẫn đến các biện pháp trừng phạt ăn miếng trả miếng giữa Bắc Kinh và EU. Nhưng Bắc Kinh đã phát tín hiệu cho thấy cách xử lý của họ đối với các mối quan hệ với EU sẽ khác so với cách tiếp cận của họ với Mỹ. Trong một cuộc phỏng vấn với tờ L'Opinion của Pháp trong tuần này, đại sứ Trung Quốc tại Pháp Liu Sanyi cho biết việc chính trị hóa các vấn đề thương mại là điều đáng tiếc, nhưng Trung Quốc tin rằng các quốc gia và lãnh đạo EU sẽ không bị ảnh hưởng bởi những ồn ào chống Trung Quốc. Nhà nghiên cứu quan hệ quốc tế tại Đại học Phục Đáng Song Luhan cho biết, Trung Quốc sẽ tăng cường quan hệ thương mại và kinh tế với Đức và Pháp để duy trì quan hệ với các nước lớn trong EU. Đối với các quốc gia nhỏ hơn như Hungary và Hy Lạp, Trung Quốc có thể củng cố quan hệ thông qua vaccine. Tóm lại, giành được sự ủng hộ của Pháp và Đức sẽ giúp cho Trung Quốc giành lại được sự ủng hộ của EU để cân bằng sức mạnh với Mỹ. Trong khi đó, tập hợp được sự ủng hộ của các nước nhỏ lớn như Hungary và Hy Lạp sẽ giúp kiểm tra và cân bằng các hoạt động nhất định của EU nhắm vào Trung Quốc, ông Song Luhan nhận định. Ví dụ như Hungary đã nhiều lần bác bỏ đề nghị của EU chống lại động thái của Trung Quốc về vấn đề Hồng Kông. Trung Quốc sẽ phải đối mặt với sự cô lập trong cộng đồng quốc tế nếu nước này không hợp tác điều tra về nguồn gốc của đại dịch coronavirus. Cố vấn an ninh quốc gia Mỹ Jake Sullivan đã nói trong một cuộc phỏng vấn trên Fox News vào cuối tuần, và đây là một trong những thành công của Tổng thống Biden trong chuyến công du đến châu Âu mới đây. Ông Sullivan nói rằng, những gì Tổng thống Biden đã làm ở châu Âu trong tuần này là tập hợp các nước dân chủ nói lên tiếng nói chung về vấn đề này lần đầu tiên kể từ khi Covid nổ ra. Tổng thống Trump đã không thể làm được. Tổng
thống Biden đã làm được. Ông ấy đã nhận được sự tán thành của các nhà lãnh đạo G7 và tuyên bố Trung Quốc phải cho phép một cuộc điều tra được tiến hành trong lãnh thổ của mình. Tập hợp các quốc gia trên thế giới gây áp lực chính trị và ngoại giao lên Trung Quốc. Đó là một phần cốt lõi của nỗ lực mà chúng tôi đang thực hiện để đối phó với Trung Quốc. Hoặc là họ cho phép các nhà điều tra tìm ra nguyên nhân thực sự của COVID-19, hoặc là họ sẽ phải đối mặt với sự cô lập trong cộng đồng quốc tế. Cố vấn an ninh quốc gia Jake Sullivan nói. Tuy nhiên, ông Sullivan cho biết Mỹ sẽ không chỉ dựa vào Trung Quốc để tìm ra nguồn gốc của coronavirus. Trước đó vào tháng 5, Tổng thống Biden cho biết cơ quan tình báo Hoa Kỳ đã thu thập được 2 kịch bản có thể xảy ra về nguồn gốc của đại dịch, bao gồm con người tiếp xúc với động vật bị nhiễm bệnh hoặc xảy ra do tai nạn trong phòng thí nghiệm. Ông Biden đã yêu cầu cộng đồng tình báo tăng gấp đôi nỗ lực để tìm ra kết luận cuối cùng về nguồn gốc của COVID-19. Trong bài phát biểu đầu tiên trước tiểu ban Nghị viện châu Âu vào ngày 18 tháng 6, Bộ trưởng Quốc phòng Nhật Bản Nobuo Kishi đã kêu gọi các quốc gia châu Âu gia tăng sự hiện diện quân sự một cách mạnh mẽ hơn ở châu Á-Thái Bình Dương nhằm chống lại ảnh hưởng của Trung Quốc trong khu vực. Ông Nobuo Kishi bày tỏ hy vọng Liên minh châu Âu sẽ củng cố cam kết đối với khu vực Ấn Độ-Thái Bình Dương, như để hai bên tiếp tục và mở rộng hợp tác an ninh. Trong bài phát biểu, ông Kishi còn chỉ trích Bắc Kinh đã quân sự hóa và đơn phương thay đổi hiện trạng ở khu vực tranh chấp trên Biển Đông và Biển Hoa Đông. Theo tờ South China Morning Post, một nguồn tin thân cận cho biết bài phát biểu của ông Kishi là một phần trong nỗ lực của Tokyo thúc đẩy châu Âu gây thêm áp lực lên Bắc Kinh. Nhật Bản hy vọng sẽ nhận được sự tham gia nhiều hơn từ EU trong khu vực. Chuyến thăm của tàu HMS Queen Elizabeth tới Nhật Bản trong năm nay sẽ gây sức ép lớn cho Trung Quốc, nguồn tin này cho biết. Được biết, trong chuyến công du cấp cao qua các vùng biển châu Á trong năm nay, đội tàu sân bay của Anh HMS Queen Elizabeth sẽ đến thăm Nhật Bản và Hàn Quốc. Nhóm tác chiến tàu sân bay này sẽ đi qua Biển Đông và tiến hành các cuộc tập trận với Nhật Bản, Australia, Canada, Hàn Quốc, New Zealand, một số quốc gia châu Âu bao gồm Pháp, Đan Mạch, Hy Lạp, Ý. Apple Daily, tờ báo ủng hộ dân chủ Hồng Kông sẽ phải đóng cửa trong vài ngày tới sau khi các nhà chức trách đóng băng tài sản của công ty theo luật an ninh quốc gia mới. Một cố vấn của tỷ phú Jimmy Lai, chủ tờ báo đang bị bắt giam, nói với Reuters hôm thứ Hai ngày 21 tháng 6. Cụ thể, ông Mark Simon cho biết Nest Digital, nhà xuất bản của tờ báo Hồng Kông nổi tiếng Apple Daily, cho biết sẽ tổ chức một cuộc họp hội đồng quản trị vào hôm 21 tháng 6 để thảo luận về cách hoạt động khi tờ báo chỉ đủ tiền mặt duy trì trong một vài tuần nữa. Các nhà cung cấp đã cố gắng chuyển tiền vào tài khoản của chúng tôi, nhưng đều bị từ chối. Chúng tôi không thể giao dịch với ngân hàng. Một số nhà cung cấp ủng hộ chúng tôi cũng đã cố gắng làm điều đó, nhưng đều không được. Chúng tôi chỉ muốn tìm hiểu và nó đã bị từ chối, ông Simon nói. Trước đó, tổng biên tập Brian Lau, 47 tuổi, và giám đốc điều hành Chen Kim-hun, 59 tuổi, đã bị bắt giam và bị từ chối bảo lãnh sau khi cảnh sát Hồng Kông buộc tội thông đồng với nước ngoài. 3 giám đốc điều hành khác cũng đã bị bắt hôm thứ Năm tuần trước ngày 17 tháng 6 khi 500 cảnh sát đột kích vào các văn phòng của tờ báo. Vụ việc này đã khiến cho các quốc gia phương Tây, các tổ chức nhân quyền thế giới và người phát ngôn của Liên Hợp Quốc phải lên án. Tờ báo Apple Daily đã phải chịu sức ép ngày càng lớn kể từ khi tỷ phú Jimmy Lai bị bắt theo luật an ninh quốc gia vào tháng 8 năm ngoái, và kể từ đó ông đã bị đóng băng một số tài khoản của mình. 3 công ty liên quan đến tờ báo Apple Daily cũng đang bị truy tố về tội thông đồng với nước ngoài, và nhà chức trách của họ đã phong tỏa 18 triệu đô la Hồng Kông, khoảng 2,3 triệu đô la tài sản của họ. Truyền thông nhà nước Ả Rập Xê Út vào hôm 19 tháng 6 đã công bố video bắn hạ một chục máy bay không người lái UAV của lực lượng Houthi phóng về phía vương quốc này, đồng thời Quốc hội Ả Rập cũng lên án vụ công kích này. Cụ thể, một đoạn video được truyền thông Ả Rập Xê Út chia sẻ cho thấy các lực lượng liên quân đã phá hủy một số UAV chứa đầy chất nổ, mà theo hãng tin được tung ra bởi phe đối lập chính trị Houthi có vũ trang nhằm vào thường dân và các đối tượng dân sự. Theo báo cáo được công bố, lực lượng liên quân đã tiêu diệt được 11 máy bay không người lái trong ngày. Quốc hội Ả Rập có trụ sở tại Cairo, cơ quan lập pháp của Liên đoàn Ả Rập, đã lên án vụ phóng máy bay không người lái của lực lượng vũ trang Houthi, đồng thời nói thêm rằng cộng đồng quốc tế phải thực hiện các biện pháp răn đe ngay lập tức đối với lực lượng dân quân khủng bố này. Nhóm vũ trang đối lập chính trị Houthi đã tiến hành các cuộc tấn công chống lại vương quốc kể từ khi Liên quân Ả Rập Xê Út tham gia vào cuộc chiến Yemen vào năm 2015 để ủng hộ tổng thống lưu vong của họ, ông Abdurrahman Mansur Hadi, hiện vẫn ở thủ đô Riyadh. Sân bay Al-Ha của Ả Rập Xê Út là một địa điểm thường xuyên bị lực lượng Houthi nhắm làm mục tiêu, và cuộc tấn công bằng UAV mới đây cũng diễn ra tại khu vực này. Tổng cục xuất nhập cảnh GDI Campuchia vừa lên tiếng làm rõ về thông tin lan truyền trên một số phương tiện truyền thông có tựa đề chính quyền Khmer đề nghị Việt Nam đẩy nhanh thủ tục tiếp nhận công dân nước này về Việt Nam trong thời gian sớm nhất.
Cụ thể, cơ quan này cho biết đã đề nghị phía Việt Nam phối hợp cung cấp giấy thông hành cho công dân Việt Nam không có hộ chiếu đang bị tạm giữ trở về nước. Điều này không liên quan đến người dân Việt Nam sống trên những ngôi nhà nổi, GDI Campuchia nhấn mạnh. Cơ quan này cho biết sẽ giao trả công dân Việt Nam về nước càng sớm càng tốt theo quy định của luật di trú, và thủ tục này thường được tuân theo trong công tác nhập cảnh trục xuất người nước ngoài bất hợp pháp. Một tàu hàng vận chuyển hóa chất của Singapore đã chìm xuống đáy biển vào ngày 17 tháng 6, một tháng sau khi con tàu này bốc cháy dữ dội ở ngoài khơi thủ đô Colombo khoảng 18 km, làm dấy lên lo ngại về một thảm họa môi trường có thể xảy ra. Liên Hợp Quốc đã cử các chuyên gia đến hỗ trợ Sri Lanka đánh giá thiệt hại trong các nỗ lực nhằm khắc phục và ngăn chặn những thảm họa như vậy trong tương lai. Mới đây, điều phối viên thường trú của Liên Hợp Quốc tại Sri Lanka, Hanga Singham cho biết, vụ chìm tàu đã gây ra thiệt hại đáng kể cho trái đất do thải các chất độc hại vào hệ sinh thái. Điều này đe dọa cuộc sống và sinh kế của người dân vùng ven biển. Hải quân Sri Lanka cho biết, vụ cháy xảy ra khi con tàu vận chuyển nhiều hóa chất bao gồm 25 tấn axit nitric và các hóa chất khác. Hầu hết trong số đó đã bị phá hủy trong đám cháy. Nhưng các mảnh vụn bao gồm sợi thủy tinh bị đốt cháy và hàng loạt tấn nhựa đã gây ô nhiễm các bãi biển gần đó. Sri Lanka đã đệ đơn yêu cầu bồi thường tạm thời là 40 triệu đô la Mỹ đối với công ty Express Reader, chủ tàu MVS Express đăng ký tại Singapore để chi trả một phần chi phí chữa cháy. Thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin thời sự quốc tế ngày hôm nay. Cảm ơn sự theo dõi của quý vị đến phút cuối của bản tin. Xin chào và hẹn gặp lại ở các bản tin sau trên kênh FTNC.